Chào bạn, có một khán giả có bí mật nói về một vấn đề là tại sao văn hóa Trung Quốc thích chơi người ta làm ăn gì? Tức là văn hóa Trung Quốc có phát minh ra nhiều cụm từ để hình dung dân tộc khác là giống như động vật. Ví dụ lạc của Lạc Việt, bộ thủ chữ Hán của nó có thể ám thị đó có đặc trưng của con chim, con lợn hay con ngựa. Thật ra đó là một biểu hiện của chủ nghĩa trung tâm chữ Hán, tức là thấy những dân tộc không biết viết chữ Hán là man di và giống như động vật. Nhưng mà sau khi những man di biết viết chữ Hán rồi thì sẽ không gọi họ là man di nữa. Thật ra đó cũng không phải là một đặc trưng chỉ có ở trên văn hóa Trung Hoa. Ví dụ ngày xưa người Hy Lạp gọi man di là barbarian, đó là vì muốn che giấu những người không biết nói tiếng Hy Lạp là giống như con bé nói chuyện, barbarians. Nhưng mà Trung Quốc có một điều khác biệt, trong văn minh khác, người ta coi thường dân tộc khác là vì dân tộc khác không biết nói ngôn ngữ của mình. Cùng trong văn minh Trung Hoa, người ta coi thường dân tộc khác là vì dân tộc khác không biết sử dụng chữ Hán. Bây giờ có một số người Trung Quốc có tâm lý coi thường người dân ở khu vực Đông Á, chủ yếu là Hàn Quốc, Nhật Bản và Việt Nam. Căn cứ của lòng tự hào của họ chính là vì những khu vực này từng có chịu ảnh hưởng của văn hóa chữ Hán. Và nhắc đến văn hóa chữ Hán, tất nhiên Trung Quốc là trung tâm. Nhưng mà đáng tiếc là bây giờ chữ Hán đã không có sự ảnh hưởng nữa. Bây giờ tiếng Anh là bá chủ của thế giới, cho nên khi đối mặt với tiếng Anh, người Trung Quốc thật ra có một tâm lý tự ti. Đó là vì sao khi tiếp viên hàng không của Cathay Pacific che giấu hành khách Trung Quốc không biết nói tiếng Anh, đó có thể kích thích phản ứng dữ dội của cộng đồng mạng Trung Quốc. Mình tin rằng nếu tiếp viên hàng không đó che giấu hành khách Trung Quốc không biết nói tiếng Ả Rập thì sẽ không có ai quan tâm. Ngày xưa khi đối ngoại, người Trung Quốc coi thường dân tộc khác là vì thấy họ không biết sử dụng chữ Hán. Còn đối nội cũng sẽ dựa trên tiêu chuẩn này. Chúng tôi đều là người Hán, nhưng tôi có thể viết bài chữ Hán tốt hơn, thì tôi là người Hán văn minh hơn. Bạn viết bài chữ Hán là tệ hơn, cho nên bạn là người Hán kém văn minh hơn. Và thông thường tiêu chuẩn phán đoán là dựa trên thành tích của khoa cử, tức là bên nào có sản xuất nhiều tiến sĩ đỗ khoa cử thì bên ấy là địa phương có văn minh hơn. Cho nên ngày xưa Chiết Giang và Giang Tô là địa phương văn minh nhất, tại vì họ có sĩ phu nhiều nhất. Tất nhiên bây giờ đã có một chút thay đổi rồi, tại vì bây giờ không có khoa cử rồi và mỗi người đều biết sử dụng chữ Hán rồi. Bây giờ người Trung Quốc là chuyển sang chủ nghĩa trung tâm tiếng phổ thông, và nạn nhân của chủ nghĩa như vậy tất nhiên là người Quảng Đông và người Hồng Kông, cũng bao gồm người Đài Loan. Ngay cả kinh tế của họ là phát triển hơn nhưng vẫn được coi là người man di trong nội bộ cộng đồng người Trung Quốc. Nếu mình muốn tiếp tục nói về chủ đề này thì sẽ phải nói kỹ hơn về sự phân biệt vùng miền của Trung Quốc. Nhưng đó sẽ có một vấn đề là nội dung của nó không đủ nhiều để mình làm một video có 25 phút. Thưa quý vị, may mắn là cũng có một khán giả khác có bí mật nói về một vấn đề là chủ nghĩa dân tộc là hình thành dựa trên yếu tố gì. Mình biết có nhiều người Việt Nam có tình cảm rất phức tạp với Trung Quốc. Ngày xưa Việt Nam là cùng với Trung Quốc đi theo Nho giáo, bây giờ cũng là cùng với Trung Quốc đi theo chủ nghĩa Mác Lênin. Trên bề mặt Trung Quốc và Việt Nam nên là hai anh em, nhưng trên thực tế có nhiều người Việt Nam sẽ không nghĩ vậy. Tại sao kỳ vậy? Theo ý kiến cá nhân mình, có một phần lý do là trong hiện đại người ta làm quen thấy một nhóm người là một dân tộc. Nhận thức như vậy không thể nói là không đúng, nhưng chắc là sẽ phớt lờ một số thứ. Tại vì dân tộc là một khái niệm, khi chúng ta lấy khái niệm này để định nhớ và hình dung một nhóm người, ít hay nhiều chúng ta sẽ giảm bớt một số chi tiết trong đó để phù hợp với tầng tầng của chúng ta. Bây giờ Trung Quốc được coi là một dân tộc thống nhất, thật ra chủ yếu là vì họ đều biết sử dụng chữ Hán và biết nói tiếng phổ thông. Nhưng mà ít hay nhiều, nhận thức như vậy chắc là sẽ phớt lờ một số chi tiết mà không đồng đều trong nội bộ của họ. Ví dụ sự khác biệt của tín ngưỡng, có một số người đi theo Kitô giáo, cũng có một số người khác đi theo thuyết vô thần. Ví dụ sự khác biệt của phong tục tập quán, người phương Bắc thích ăn sủi cảo trong ngày Tết, còn người Quảng Đông thích ăn quýt trong ngày Tết. Ví dụ có một số khu vực rất phát triển, cũng có một số khu vực rất thiếu phát triển. Những chi tiết của sự khác biệt là quan trọng hay không quan trọng, mỗi người đều có ý tưởng của riêng mình. Khi người ta cảm thấy đó là rất quan trọng thì đó sẽ tạo nên sự phân biệt vùng miền. Khi người ta cảm thấy đó là không quan trọng thì đó sẽ tạo nên đặc sắc cho sự phát triển ngành du lịch. Cũng có khi mà người ta cảm thấy đó có thể đại diện một biên giới dân tộc thì đó sẽ tạo nên vận động phân liệt. Bây giờ Trung Quốc là một quốc gia, cũng là một dân tộc, nhưng trong nội bộ của họ cũng có nhiều dân tộc nhỏ. Thì cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc là gì?
Theo mình, chúng ta nên hiểu biết Trung Quốc hiện tại là hình thành như thế nào trước. Và nội dung tiếp theo, thật ra đa phần chúng tôi mình đều từng có nhắc đến trong những video hồi trước, và trong video hôm nay mình sẽ kể lại một cái mạch lạc hơn. Hy vọng sau khi các bạn coi rồi có thể có nhận thức bình tĩnh hơn về cả Trung Quốc và chủ nghĩa dân tộc. Lãnh thổ Trung Quốc của bây giờ đa phần là kế thừa từ nhà Thanh. Trên nhà Thanh, Trung Quốc không bao gồm Tây Tạng, Mông Cổ, Tân Cương và Đông Bắc. Thật ra khi nhà Thanh thống trị Trung Quốc, cụm từ Trung Quốc là chuyên môn chỉ 18 tỉnh của khu vực Nghệ Hán. Sử lấy tỉnh làm khu vực hành chính, đó là bắt nguồn từ nhà Nguyên, sau đó được kế thừa bởi nhà Minh và nhà Thanh. Tỉnh vốn là chỉ cơ quan trung ương của tể tướng, gọi một địa phương là tỉnh có nghĩa là cơ quan hành chính của địa phương đó là một chi nhánh của cơ quan trung ương. Tại vì khi nhà Nguyên thống trị Trung Quốc thì Nghệ Hán không có tầng lớp quý tộc của bản thân mình, không giống như dân tộc khác, họ có thủ lĩnh của mình và có thể gia nhập liên minh bộ lạc của nhà Nguyên. Địa phương của họ là để thủ lĩnh của họ tự trị. Chỉ có Nghệ Hán không có thủ lĩnh của mình, phải để chính phủ trung ương bổ nhiệm quan lại trực tiếp quản lý. Vì vậy, cũng gọi khu vực hành chính của Nghệ Hán là tỉnh, có nghĩa là chi nhánh của chính phủ trung ương. Khi nhà Thanh thống trị Trung Quốc cũng là phân chia khu vực Nghệ Hán thành nhiều tỉnh, trực tiếp bổ nhiệm quan lại quản lý. Còn đối với Tây Tạng, Tân Cương và Mông Cổ là do Lý Phiên Biển quản lý, tức là nhà Thanh coi Tây Tạng, Tân Cương và Mông Cổ là giống như phiên quốc, họ có thủ lĩnh của bản thân mình để tự trị. Còn đối với Đông Bắc, đó là quê hương của nhà Thanh, hoàng đế nhà Thanh có bổ nhiệm Nghệ Mán làm tướng quân, tổng trú ở đó, nhưng mà ở dưới tướng quân vẫn có nhiều thủ lĩnh Nghệ Mán nho nhỏ tự trị. Nói chung, đối với nhà Thanh, Đông Bắc là quê hương, Tây Tạng, Tân Cương và Mông Cổ là đối tượng hợp tác hay đối tượng liên minh. Khu vực Nghệ Hán cũng được gọi là Trung Quốc, là khu vực thực dân. Bây giờ Nghệ Hán là dân tộc chủ yếu của Trung Quốc. Văn hóa Nghệ Hán trở thành yếu tố chủ yếu của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Đó tạo nên một ấn tượng là Trung Quốc là một văn minh Nghệ Hán mà không bao giờ bị gián đoạn và luôn luôn đồng hóa dân tộc xung quanh. Thật ra đó là một sự chế tạo của ý thức hệ trong hiện đại. Nói đơn giản là thần thoại chính trị. Trên thực tế, ít nhất trong 300 năm đã qua, Nghệ Hán là một nhóm người bị Nghệ Mán thực dân. Trung Quốc là một khu vực bị thực dân trong nội bộ đế quốc của Nghệ Mán. Thưa quý vị, theo phiên bản chính thống của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc vào bây giờ, Trung Quốc là một văn minh không bao giờ bị gián đoạn. Vì cuộc cách mạng của Đông Trung Sơn, thời đại đế chế của Trung Quốc kết thúc vào năm 1911, Trung Hoa Dân Quốc được sáng lập. Nhưng sau đó, những quân phiệt đánh nhau không ngừng, phải đến từng giấy thề kế thừa chí hướng của Đông Trung Sơn, lãnh đạo Quốc dân党tiêu diệt các quân phiệt vào năm 1928. Sau đó vì Quốc dân党quá tham nhũng và hư hỏng, cho nên Đảng Cộng sản Trung Quốc chính phủ lồng dân của người Trung Quốc, cho nên tuổi ra và thay thế Quốc dân党ở Đại Lục, sáng lập Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, cùng Quốc dân党tiếp tục tồn tại ở Đài Loan đến bây giờ. Tuy nhiên, giống với giáo dục lịch sử quốc dân của đại đa số quốc gia, nội dung ở trên cũng là thần thoại chính trị, có cố ý phớt lờ một số yếu tố. Đầu tiên, Đông Trung Sơn là người đầu tiên kêu gọi cách mạng, nhưng không phải là thế lực của ông ấy lật đổ chính quyền của nhà Thanh. Khi bắt đầu, Trung Quốc là chỉ khu vực Nghệ Hán, đó là do quan lại trực tiếp quản lý. Quan lại là những người có nắm bắt được kỹ năng viết bài chữ Hán, và đối với bất cứ ai nào nếu muốn học chữ Hán thì chắc chắn phải học thuộc lòng kinh điển Nho giáo, cho nên chữ Hán đã bị trói buộc với tư tưởng Nho giáo, tức là những người biết viết bài chữ Hán, dù là Nghệ Mán, Nghệ Hán hay người Mông Cổ thì ít hay nhiều đều sẽ bị Nho giáo ảnh hưởng và họ sẽ trở thành nho sĩ. Đối với quan lại và nho sĩ, họ có trách nhiệm giáo hóa người dân, nhưng họ không có trách nhiệm kích thích chủ nghĩa dân tộc của người Trung Quốc. Họ chỉ sẽ khuyên nhủ người dân phải trung thành với hoàng đế và hiếu thuận phụ huynh. Họ sẽ không kêu gọi người dân yêu nước hay tự hào với dân tộc của mình. Và đó được thay đổi vào năm 1895, sau khi Nhật Bản đánh bại nhà Thanh. Nhật Bản bắt buộc nhà Thanh bỏ qua quyền lợi tôn chủ với nhà Triều Tiên, có nghĩa là nhà Thanh chấp nhận mình không phải là bá chủ của Đông Á, Nhật Bản mới là bá chủ của Đông Á. Tại vì Nhật Bản cũng là một quốc gia sử dụng chữ Hán, ngay cả tư tưởng Nho giáo của họ có khác biệt với Trung Quốc, nhưng đối với người trí thức Trung Quốc vào khi đó ít hay nhiều họ sẽ thấy địa vị của Thiên hoàng Nhật Bản là cao hơn hoàng đế nhà Thanh. Vì vậy hoàng đế nhà Thanh mất đi tính thiêng liêng. Chiến tranh với Nhật Bản đã chứng minh rồi nhà Thanh không có năng lực duy trì trật tự của Đông Á. Đó là thời điểm mà chủ nghĩa yêu nước của Trung Quốc tỉnh dậy. Người trí thức Trung Quốc nhận định rằng nhà Thanh đã mất đi năng lực thống trị rồi, cho nên phải triển khai cải cách chính trị, học theo Nhật Bản
triệu tập quốc hội, hoàng đế nhà Thanh nên triệu tập dân tài của các địa phương để tạo nên một quốc hội, và sau đó hoàng đế nên để quốc hội này chế định hiến pháp và tạo ra chính phủ trung ương. Vì vậy nhà Thanh có thể từ một đế quốc chuyên chế biến thành một đế quốc lập hiến. Nhưng mà ý tưởng như vậy có số phần thất bại, tại vì chủ nhân chân chính của nhà Thanh là tập đoàn Ngải Mán. Nếu triệu tập quốc hội vì dân số của họ quá ít, cho nên chắc là sẽ không được bầu cử thành nghị viên, cho nên nhà Thanh vì lợi ích của Ngải Mán cứ trì hoãn cuộc triệu tập quốc hội đến khi sụp đổ. Nhưng mà cũng có một ý tưởng khác, tức là trực tiếp lật đổ chính quyền nhà Thanh, thiết lập một quốc gia Ngải Hán để Ngải Hán tự triệu tập quốc hội và tự tạo ra một chính phủ trung ương. Đông Trung Sơn chính là người đầu tiên kêu gọi ý tưởng này. Đông Trung Sơn có tổ chức nhiều cuộc khởi nghĩa ở phương Nam nhưng không bao giờ có thể thành công làm nhà Thanh sụp đổ, mỗi lần đều bị nhà Thanh thành công đàn áp. Tại sao Đông Trung Sơn muốn kêu gọi cách mạng? Đối với đa số người chỉ sẽ nghĩ rằng tại vì Đông Trung Sơn có bị ảnh hưởng bởi tư tưởng chính trị cấp tiến của phương Tây. Tất nhiên tôi không thể nói là sai, nhưng không có nhìn thấy thế lực chân chính của Đông Trung Sơn. Sở dĩ Đông Trung Sơn kêu gọi cách mạng là vì Đông Trung Sơn đại diện một thế lực mà bị nhà Thanh bắt nạt rất lâu, đó là những người phương Nam làm thương mại trên biển với Đông Nam Á, đặc biệt là tập trung ở Quảng Đông và Phúc Kiến. Ngải Mán là nổi lên ở Đông Bắc Trung Quốc, họ là vì có thể kiểm soát cung đường thương mại trên tất với bên Tây, bao gồm Mông Cổ, Tân Cương và Liên kết Trung Á. Đối với họ, những người làm thương mại trên biển ở phương Nam là đối thủ cạnh tranh, cho nên nhà Thanh hạn chế người dân ở phương Nam ra biển. Đó là vì sao những tổ chức phản thanh phủ minh là tập trung ở phương Nam, một số của họ thậm chí tháo chạy đến Việt Nam, trong danh nghĩa họ là phản thanh phủ minh, nhưng trên thực tế họ là đấu tranh với chính sách cấm hàng hải của nhà Thanh. Trong quá trình đấu tranh của họ từng có tạo nên chính quyền họ Trịnh ở Đài Loan nhưng bị tiêu diệt vào năm 1683, cũng có tạo nên vấn đề cấp biển nhưng bị giải quyết vào năm 1810, cũng có tạo nên chính quyền Thái Bình Thiên Quốc. Đó là vì sao Thái Bình Thiên Quốc là tự xưng mình là đi theo Kitô giáo, họ vốn là có chịu ảnh hưởng từ hải ngoại, nhưng họ bị tiêu diệt vào năm 1864. Cuối cùng là cuộc cách mạng của Đông Trung Sơn. Đông Trung Sơn là sinh ra ở Quảng Đông. Khi 18 tuổi, ông ấy du học ở Hawaii, sinh sống trong cộng đồng Hoa Kiều ở đó. 17 tuổi, du học ở Hồng Kông. 26 tuổi, trở thành bác sĩ. Đến năm 1894, khi ông ấy 28 tuổi, nhà Thanh xảy ra chiến tranh với Nhật Bản. Tháng 9, Nhật Bản đánh bại nhà Thanh trên biển. Tháng 10, Đông Trung Sơn đi Hawaii. Tháng 11, thành lập tổ chức cách mạng và gây quỹ ở Hawaii. Trong tương lai, tổ chức cách mạng này sẽ đổi tên là Quốc dân đảng. Và có nhiều thành viên của tổ chức cách mạng này cũng là thành viên của Hội Tam Hoàng, đó là tổ chức phản thanh phủ minh, cũng là tổ chức bí mật của Hoa Kiều ở hải ngoại, nhưng bây giờ chỉ là một xã hội đen thôi. Xin đại mình gọi thế lực của Đông Trung Sơn là thế lực Hoa Nam Mỹ Tiệm, Hoa của người Hoa, Nam của phương Nam. Thế lực Hoa Nam có tổ chức nhiều cuộc khởi nghĩa ở phương Nam nhưng đều bị nhà Thanh thành công đàn áp. Phải đến 1911, cuộc khởi nghĩa của họ thành công ở Hồ Bắc. Sau đó người ta gọi đó là cách mạng Tân Hỷ. Nhưng sở dĩ cuộc khởi nghĩa này có thể thành công chủ yếu không phải là vì họ có lực lượng mạnh mẽ, mà là vì một thế lực người Hán khác giúp đỡ. Nhà Thanh chinh phục Trung Quốc vào năm 1644. Khi bắt đầu, đối với những người Hán rồi chiến đấu, họ sẽ được kết nạp vào hệ thống Bắc Kỳ, tức là được đăng ký thành Ngải Mán. Cho nên dù sao, quyền lực quân sự đều là nắm bắt trong tay của tướng quân Ngải Mán. Nhưng đó là tình hình của khi bắt đầu. Đến khi Thái Bình Thiên Quốc khởi nghĩa vào năm 1850, Ngải Mán của khi đó đã bị hư hỏng bởi chế độ khoa cử rồi. Họ thích viết bài và làm quan ở kinh thành, không thích chiến đấu trên chiến trường. Sức chiến đấu đã suy thoái rất nhiều rồi. Cho nên khi đó nhà Thanh ủy nhiệm một số sĩ phu người Hán tự chiêu tập và tự huấn luyện quân đội ở địa phương, chủ yếu là ở Hồ Nam và An Huy, để họ tự tổ chức quân đội để chống cự Thái Bình Thiên Quốc. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng khi đó nhà Thanh có một tâm lý là không muốn lãng phí tài nguyên của người Mán đi đàn áp quân khởi nghĩa của người Hán. Họ muốn để người Hán đến người Hán, nếu có điều không may xảy ra, họ sẽ tháo chạy đến Đông Bắc, quay trở về quê hương của họ. Nhưng mà chính là vì vậy, đó là một cơ hội để sĩ phu người Hán học tập việc tổ chức quân đội, và sau đó họ thực sự có tạo nên quân đội và tiêu diệt Thái Bình Thiên Quốc. Từ khi đó họ hình thành một tập đoàn quân sự người Hán trong nhà Thanh. Sau đó có nhiều người trong tập đoàn này có đi học tập kỹ thuật quân sự hiện đại ở Nhật Bản
nước Đức và nước Anh và quay trở về Trung Quốc trở thành nhà tinh hoa quân sự được bổ nhiệm làm tướng quân tổng trú ở các địa phương. Đến năm 1911, có một nhóm người trong thế lực Hoa Nam khởi nghĩa ở Hồ Bắc kêu gọi cách mạng và lật đổ chính quyền nhà Thanh, giống như cuộc khởi nghĩa của Hội chấp. Họ có thể chiếm lĩnh một nơi nào đó và kêu gọi người ta gia nhập họ, nhưng sau khi nhà Thanh đưa quân tàn áp, họ sẽ ngay lập tức tháo chạy. Nhưng khi đó tướng quân ở Hồ Bắc không có nghe theo mệnh lệnh của nhà Thanh đi tàn áp họ. Họ chỉ là không hành động thôi, và cũng không có tướng quân từ chỗ khác đưa quân đi Hồ Bắc tàn áp. Không có ai nghe theo mệnh lệnh của nhà Thanh nữa. Vì vậy, nhà Thanh tự động sụp đổ, Trung Hoa Dân Quốc tự động sáng lập. Sở dĩ những tướng quân người Hán không muốn đi tàn áp cuộc khởi nghĩa là vì họ cũng chẳng làm với nhà Thanh rồi. Khi bắt đầu họ hy vọng nhà Thanh triệu tập quốc hội làm Trung Quốc trở thành một quốc gia lập hiến, nhưng mà vì nhà Thanh muốn bảo hộ đặc quyền của người Mãn, cho nên cứ trì hoãn cuộc triệu tập quốc hội, cho nên cuối cùng những tướng quân người Hán phối hợp thế lực Hoa Nam, họ mới là thế lực chân chính lật đổ chính quyền nhà Thanh. Xin đại mình gọi họ là thế lực tướng quân, tại vì họ đại diện quân đội được hiện đại hóa sớm nhất của Trung Quốc. Tổng thống đầu tiên của Trung Hoa Dân Quốc là Viên Thế Khải mà không phải là Đông Trung Sơn. Viên Thế Khải chính là người chủ trì của hiện đại hóa của quân đội nhà Thanh. Ông ấy có nhiều thuộc hạ và học sinh làm tướng quân ở khắp nơi Trung Quốc. Ông ấy là ông chủ của thế lực tướng quân. Chính là ông ấy khuyên nhủ hoàng gia nhà Thanh thoái vị và đảm bảo họ sẽ được hỗ trợ tài chính trong tương lai. Vì vậy Trung Hoa Dân Quốc mới được chính thức sáng lập. Đối với thế lực Hoa Nam, tổng thống của Trung Hoa Dân Quốc nên là Đông Trung Sơn, nhưng họ không có thế lực đầy đủ, cho nên cuối cùng họ phải chấp nhận để Viên Thế Khải làm tổng thống, và Viên Thế Khải cũng có mời một số người từ thế lực Hoa Nam tham gia chính phủ mới của Trung Hoa Dân Quốc. Nhưng mà Viên Thế Khải cũng không có thế lực đầy đủ để xây dựng một chính phủ trung ương mạnh mẽ. Trung Hoa Dân Quốc là một kết quả mà thế lực tướng quân không muốn chấp hành mệnh lệnh của nhà Thanh nữa. Sau khi họ tự động trở thành nhà lãnh đạo ở các địa phương của Trung Hoa Dân Quốc, họ cũng không có 100% nghe theo mệnh lệnh của Viên Thế Khải, cho nên nói chuẩn hơn họ là quân Việt. Đối với những quân Việt, họ có thể đưa quân đến chỗ nào thì chỗ này là lãnh thổ của họ. Trong danh nghĩa họ vẫn là tướng quân hay nhà lãnh đạo của Trung Hoa Dân Quốc. Trên thực tế họ có thể tự lựa chọn muốn chấp hành pháp luật của chính phủ Trung ương hay không. Cho nên trên thực tế Trung Quốc của khi đó không thể được coi là một quốc gia thống nhất, và mỗi quân Việt đều có xây dựng ngân hàng của mình ở địa phương và đều có phát hành tiền tệ của mình. Vì vậy họ mới có tiền để nuôi quân đội. Họ có quân đội của mình, tất nhiên họ có năng lực chấp hành pháp luật của mình. Thông thường họ sẽ triệu tập một hội nghị ở địa phương, mấy những người có uy tín hay giàu có ở địa phương tham gia hội nghị. Vì vậy họ có thể chế định pháp luật của họ trong hội nghị. Tất nhiên pháp luật của họ không được gọi là pháp luật của Trung Hoa Dân Quốc, mà gọi là nội quy hành chính của một địa phương. Không chỉ là vậy, họ cũng có quan hệ ngoại giao của riêng mình. Họ có thể tự lựa chọn muốn hợp tác với nước Anh, nước Mỹ hay Nhật Bản. Viên Thế Khải từng có muốn thống nhất các quân Việt, nhưng ông ấy không có thế lực đầy đủ, cho nên ông ấy chuyển sang thao túng ý thức hệ, tức là xưng đế, hy vọng sau khi mình trở thành hoàng đế rồi thì sẽ được người dân ủng hộ và có thể bắt buộc mỗi quân Việt trung thành với chính phủ Trung ương. Nhưng kết quả là các quân Việt trực tiếp khởi nghĩa, vì vậy Viên Thế Khải thoái vị và qua đời trong sự xấu hổ. Và sau khi nhà Thanh sụp đổ, Mông Cổ và Tây Tạng thì ngay lập tức độc lập, không chấp nhận chủ quyền của Trung Hoa Dân Quốc. Còn Tân Cương và Đông Bắc thì trở thành chiến trường mà có nhiều thế lực cạnh tranh với nhau. Nói chung, Trung Hoa Dân Quốc chỉ là một kẻ trống rỗng thôi. Trên thực tế không có một chính quyền trung ương có thể chấp hành pháp luật ở toàn quốc. Nhưng mà tình hình này sẽ được kết thúc vào năm 1928. Đông Trung Sơn là người đầu tiên kêu gọi xây dựng Trung Hoa Dân Quốc, nhưng sau khi Trung Hoa Dân Quốc thực sự được xây dựng rồi, Đông Trung Sơn thực ra không có địa vị ở quốc gia này. Dù sao, ông ấy vẫn có một số người đi theo, và đến năm 1923, Đông Trung Sơn tiếp nhận sự hỗ trợ của Liên Xô, tiếp nhận để cố vấn của Liên Xô cải tạo tổ chức của Quốc dân Đảng, để đảng viên của Đảng Cộng sản Trung Quốc nhập vào Ủy ban lãnh đạo của Quốc dân Đảng và xây dựng một trường quân sự ở Quảng Đông để huấn luyện một quân đội hiện đại hóa, và ủy nhiệm từng giấy thẻ làm hiệu trưởng. Năm 1925, Đông Trung Sơn qua đời vì từng giấy thẻ là hiệu trưởng của trường quân sự. Ông ấy tổ chức học sinh đi tiêu diệt thế lực quân Việt ở Quảng Đông. Vì vậy ông ấy cũng nắm bắt được quyền lãnh đạo của Quốc dân Đảng, tự động kế thừa Đông Trung Sơn. Sau đó nhờ sự hỗ trợ tài chính, nhân viên và kỹ thuật của Liên Xô, từng giấy thẻ đưa quân hướng Bắc
đi tiêu diệt các thế lực quân Việt vào năm 1926. Đến tháng 3 năm 1927, từng giấy thể đi tới Thượng Hải và bắt đầu thanh trừng thế lực của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trước khi Quốc dân Đảng đi tới Thượng Hải, Quốc dân Đảng là một lực lượng mà phải hoàn toàn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của Liên Xô. Sau khi họ đi tới Thượng Hải rồi thì sẽ có thay đổi, tại vì Thượng Hải là thành phố phát triển nhất của châu Á vào khi đó. Lịch sử của Thượng Hải là bắt đầu từ năm 1843, khi đó Nhà Thanh bị nước Anh đánh bại, cho nên chấp nhận dành một khu vực để cho người nước ngoài mua nhà và sinh sống, và cư dân ở khu vực này có thể lựa chọn để thẩm phán của nước Anh xử lý sự tranh cãi. Khu vực này chính là Thượng Hải. Sau đó Thượng Hải là một nơi do những người nước ngoài giàu có tự trị, chủ yếu là người Anh và người Pháp, và trở thành thành phố phát triển nhất của châu Á. Khi Quốc dân Đảng đi tới Thượng Hải, họ nắm bắt được quyền lợi thống trị ở đây, vì vậy có thể trích xuất tài nguyên tới đây để lấy đi thống nhất Trung Quốc. Vì vậy họ có can đảm đi thanh trừng Đảng Cộng sản Trung Quốc. Mấy bạn chú ý, khi Quốc dân Đảng thanh trừng Đảng Cộng sản Trung Quốc, không có nghĩa là Liên Xô sẽ ngay lập tức chia tay với Quốc dân Đảng và không hỗ trợ và hợp tác với Quốc dân Đảng nữa. Liên Xô là tiếp tục hợp tác với Quốc dân Đảng, tại vì Liên Xô thấy Đảng Cộng sản Trung Quốc của khi đó vẫn không phát triển lắm, họ phải hỗ trợ Quốc dân Đảng thống nhất Trung Quốc chứ. Vì vậy có thể tạo nên một thế lực mạnh mẽ để đối kháng kẻ thù lớn nhất của họ ở Biển Đông, đó chính là Nhật Bản. Quốc dân Đảng là có nhận thức rằng họ có thể trích xuất tài nguyên từ Thượng Hải rồi, không cần hoàn toàn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của Liên Xô nữa, và họ vẫn có giá trị tận dụng cho Liên Xô, cho nên mới có can đảm thanh trừng Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cho nên từng giấy thể có tơ công mình đi Liên Xô du học vào năm 1925 đến năm 1927, ông ấy thanh trừng Đảng Cộng sản Trung Quốc mà không sợ công mình có nguy hiểm. Đến năm 1937, công này được cho phép quay trở về Trung Quốc. Công này có tên là Đặng Kinh Quốc, sau đó sẽ trở thành tổng thống của Đài Loan trong tương lai. Dù sao, vào năm 1928, Quốc dân Đảng thống nhất lại Trung Quốc. Từ khi đó, Trung Hoa Dân Quốc có một chính quyền trung ương ổn định rồi. Khi đó, Quốc dân Đảng lập đô ở Nam Kinh, tiếp cận với Thượng Hải. Khi Quốc dân Đảng thống nhất Trung Quốc, Nhật Bản có quân đội tổng trú ở phương Bắc Trung Quốc và có hợp tác với nhiều quân Việt, cho nên Quốc dân Đảng chắc là sẽ có xung đột với Nhật Bản. Kết quả của xung đột này là làm Nhật Bản trực tiếp hỗ trợ Hoàng đế Nhà Thanh để thành lập một Mãn Châu Quốc ở Đông Bắc. Sau đó Quốc dân Đảng không thể chấp nhận Mãn Châu Quốc. Cuối cùng hai bên xảy ra chiến tranh. Sau đó Quốc dân Đảng được nước Mỹ hỗ trợ và đánh bại Nhật Bản. Nhưng sau đó Quốc dân Đảng cũng bị Đảng Cộng sản Trung Quốc đánh bại và lùi vào Đài Loan. Vì vậy bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy hai Trung Quốc, một là Trung Hoa Dân Quốc ở Đài Loan, hai là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ở Đại Lục. Và chúng ta có thể nhìn thấy rằng thật ra không có sự hỗ trợ của Liên Xô thì Trung Quốc không thể tiêu diệt thế lực quân Việt, cũng không thể thống nhất lại Trung Quốc. Cho nên nói chuẩn hơn, không có Liên Xô thì không có Trung Quốc. Bây giờ chúng ta có một ấn tượng là Trung Quốc là hoàn toàn dựa vào lực lượng của bản thân mình để xây dựng quốc gia mình. Đó là vì Mao Zedong chia tay với Liên Xô vào những năm 1960. Ông ấy muốn thoát khỏi sự ảnh hưởng của Liên Xô, thậm chí không ngại phát động cải cách văn hóa. Vì vậy, vai trò của Liên Xô không được nhắc đến, cho nên người Trung Quốc dần dần quên mất cống hiến lớn của Liên Xô. Thế bây giờ người Trung Quốc thích lấy văn hóa Hán làm cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc của họ. Đó cũng là một điều có thể thông cảm. Chức năng của chủ nghĩa dân tộc là tình nghĩa dân tộc, và nhờ tình nghĩa này để động viên người dân, để người dân có nhận thức rằng tôi là thuộc về dân tộc này, tôi có trách nhiệm chiến đấu và cống hiến vì dân tộc này. Bản chất của dân tộc này trong câu nói chuẩn hơn nên là quốc gia. Quốc gia là một tổ chức có năng lực chấp hành pháp luật của mình. Người dân vì có sự bảo hộ của pháp luật, cho nên mới có cuộc sống an toàn. Cho nên người dân ở quốc gia này tự nhiên có trách nhiệm chiến đấu và cống hiến cho quốc gia này. Nhưng nếu cảm thấy mình không an toàn ở quốc gia này, cảm thấy quốc gia này không có tương lai, ví dụ những tướng quân ngày Hán của Nhà Thanh, sau khi họ nhìn thấy Nhà Thanh bị Nhật Bản đánh bại, họ muốn cải cách quốc gia. Sau khi họ phát hiện họ không thể cải cách quốc gia thì họ sẽ không chấp hành pháp luật của Nhà Thanh. Vì vậy một quốc gia mới tự động xuất hiện. Nhưng sau đó họ phát hiện quốc gia mấy này không có năng lực chấp hành pháp luật ở toàn quốc thì họ sẽ tự nhiên chấp hành pháp luật của mình ở địa phương. Không thể cải thiện toàn quốc gia nhưng có thể cải thiện địa phương nho nhỏ của mình. Và nếu có một ai nào đó cảm thấy mình không an toàn ở một quốc gia, cũng không có năng lực cải cách quốc gia hay chấp hành pháp luật của mình ở địa phương, thì nên di dân đến quốc gia khác mà mình có thể cảm thấy an toàn.
Nếu không có năng lực di dân thì chỉ có thể hết sức cống hiến cho quốc gia này. Nếu hết sức cống hiến rồi nhưng phát hiện không có tiến bộ thì có thể không sinh công chờ chết, hay là sinh công rồi thì tập trung bồi dưỡng công民có năng lực di dân trong tương lai. Đối với một số nghề, ví dụ mình khi nhắc đến chủ nghĩa dân tộc thì có thể rất rõ ràng hiểu biết, đó có nghĩa là phải trung thành và cống hiến cho quốc gia. Nhưng mà đối với một số nghề khác, khi nhắc đến chủ nghĩa dân tộc, họ không nhìn vào quốc gia mà là nhìn vào một văn hóa nào đó. Có ý định là quốc gia nên quảng bá hay bảo hộ một văn hóa nào đó. Điều đó không thể nói đúng hay sai, đó là lựa chọn của cá nhân. Đối với mình, điều quan trọng là quốc gia có thể cung cấp một cuộc sống an toàn và thoải mái cho mình. Nếu có một văn hóa nào đó có giúp ích cho điều này, mình sẽ ủng hộ văn hóa đấy. Nếu không thì mình thấy có thể trực tiếp bỏ qua. Nhưng đối với người khác thì không thể dứt khoát như vậy. Đối với họ, văn hóa và quốc gia là hai mặt của một tổng số. Chủ nghĩa dân tộc của họ phải bao gồm một văn hóa nào đó. Đối với đa số người Trung Quốc, có lẽ là vì quốc gia của họ rất cách xa với họ, họ rất khó có thể tưởng tượng một hình tượng của quốc gia trong tổ óc của họ, cho nên họ phải lấy một văn hóa mà tiếp cận với cuộc sống của họ để tạo nên một hình tượng quốc gia trong tổ óc của họ. Vì vậy, họ sinh ra một chủ nghĩa trung tâm chữ Hán và tiếng phổ thông, tại vì mỗi ngày họ đều phải viết chữ Hán và nói tiếng phổ thông. Vì vậy, đối với họ, Trung Quốc là một quốc gia nên quảng bá hay bảo hộ chữ Hán và tiếng phổ thông.